Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái công thức làm bánh lọt lá dứa với đường thốt nốt. Sợi bánh lọt dai ngon tự nhiên chỉ với 2 loại bột thôi. Mình không cần phụ gia gì hết. Mà với cách này cũng không cần khuôn luôn. Bánh lọt lá dứa ăn cùng với nước cốt dừa, đường thốt nốt, cho thêm chút xíu đậu xanh hấp chín nữa. Một món giải khát tuyệt vời mà mình thấy ai cũng rất là mê luôn. Thì hôm nay mình mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh lọt ngon này nhé. Đầu tiên thì mình chuẩn bị khoảng 1 nắm lá dứa thôi, như vậy là được nè. Cho cái món bánh lọt này, ở đây thì mình làm nhiều, có dư ra thì mình cho vào ngăn mát tủ lạnh á. Cắt ra những cái nhỏ nhỏ như nè. Các bạn cắt cho nó dễ xay thôi à. Mình cắt ra hết luôn. Xong rồi thì mình sẽ cho vào cỏ sinh tố để xay. Rồi các bạn sẽ cho nước vào nha. Lượng này thì mình cho đến nửa lít nước lận. Xay cho nó nhuyễn ra. Sẽ lượt lại qua rây. Lọc hết, mình lấy cái phần nước. Nước cốt lá dứa này các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh đợi lắng xuống thì sẽ có được cái màu rất là đậm. Tiếp theo để làm bánh lọt thì mình dùng 100g bột gạo, 100g bột năng, hai loại bột mình dùng là 200g, 250ml nước lá dứa mình xay ra hồi nãy đó. Mình sẽ dùng 2 muỗng canh bột gạo, cho vào cái chảo. Cho thêm chút xíu nước lá dứa thôi. Khuấy cho phần bột này nó nhanh tan á. Các bạn nhớ là mình dùng bột gạo nha, đừng có dùng bột năng thì khó khuấy lắm, bột gạo nó mềm hơn á. Rồi, hỗn hợp bột của mình nó tan ra vậy nè. Nó không còn ốc trâu nữa đó. Mình làm vậy thì khỏi cần phải rây ha. Lấy hết cái lượng nước cốt lá dứa hồi nãy mình cho vào hết luôn. Khuấy đều lên cho phần bột của mình nó hòa tan ra. Lá dứa này thì các bạn dùng khoảng từ 7 đến 10 lá nhỏ nhỏ thôi. Bắt lên bếp luôn. Các bạn sẽ khuấy với lửa trung bình, đừng có lớn quá. Và mình khuấy đều tay. Khuấy hồi cho cái hỗn hợp bột này nó đặc sệt lại á. Rồi bây giờ mình thấy nó sệt lại vậy nè, nó không còn thấy bột ướt nữa. Bắt đầu nó sẽ lỏng lỏng, đừng có quá đặc nha. Rồi bước này thì các bạn tắt bếp được rồi. Trong lúc cái chảo nó còn nóng á, thì mình vẫn khuấy đều để cho nó mịn ra, nó không có bị ốc trâu. Đây là cái bước lấy trùng bột, nhưng mà mình thấy làm cách này rất là dễ. Bột còn nóng thì mình sẽ cho hết 2 loại bột vào luôn, bột gạo phần còn lại. Chén bột năng luôn. Cho hết vô luôn nha. Bột đã được lấy trùng rồi thì các bạn trộn lên để cho phần bột của mình nó mịn ra, nó không có bị chảy bột. Trộn sơ qua thì mình thấy nó nguội bớt rồi. Bây giờ mình dùng tay để mình nhồi bột. Để trộn lâu lắm các bạn, mình nhồi vậy cho nó nhanh nha. Nhồi cho bột của mình nó mịn ra luôn. Nó mịn và nó chảy ra vậy nè. Nếu trong lúc nhồi mà các bạn thấy nó có hơi đặc á, thì mình cho thêm chút xíu nước nữa cũng được. Không dùng khuôn, mình sẽ dùng cái bọc ni lông. Các bạn cho hết phần bột vô luôn. Hoặc là các bạn dùng cái chai nhựa cũng được nữa. Mình đục một lỗ và mình cho bột vô. Bắt sẵn cái nồi nước sôi. Nước sôi rồi thì các bạn hãy cho bột vô. Và mình cho vô từ từ vậy nè. Nếu như mà các bạn thích cái sợi lọt nó dài hơn thì mình bóp cái bột á, mình bóp cho nặng tay một chút xíu. Là cái sợi bột á, nó lọt xuống nước nó sẽ dài ra. Giống như là sợi bánh canh vậy đó. Công thức pha bột này á, thì mình thấy bột nó mềm, chảy lõn nè. Làm dễ lắm. Chỉ cần nước sôi là mình cho bột vào thì bột nó sẽ trong lại liền luôn. Dài có nè, ngắn có luôn. Làm dài á, thì giống như sợi bánh canh, mà làm ngắn á, thì nó giống như sợi bánh lọt, tùy thích của mỗi người. Mình cho vào xong thì mình để lửa trung bình luôn. Mình luộc cho cái sợi lọt này á, nó trong lại và nó nổi lên trên mặt. Thì sợi lọt của mình nó mới chín. Và các bạn đừng có sợ nó bị mềm ha, không sao hết trơn á, nó vẫn dai. Rồi lúc này nước nó sôi bùng trở lại nè, sợi lọt nó cũng nổi lên trên. Vậy là nó chín rồi đó. Mình sẽ vớt lên hết luôn nha.
Nhìn cái màu lá dứa cũng hấp dẫn nữa, nó tươi mà nó đẹp nữa. Vớt lên thì các bạn cho vào cái thau nước lạnh để mình rửa phần bột, cũng như là cái sợi bánh lọt của mình nó sẽ dai ngon hơn nữa đó. Rồi toàn bộ phần bánh lọt mình đã làm xong rồi nè. Mình có thể rửa lại một nước nữa để cho phần bột nó sạch hơn. Rồi mình vớt lên. Xong rồi mình cho nó ráo nước, các bạn hãy cho trở lại cái thau nha. Cho thêm đá lạnh vô. Nhớ là phải ráo nước, các bạn hãy cho đá lạnh vô. Mình làm vậy thì cái sợi lọt nó mới lạnh ngon. Và nước đá này một chút nó cũng tan ra, nó sẽ làm ướt cái sợi lọt nữa đó. Tiếp theo thì mình dùng 100g đường thốt nốt cắt nhỏ, cho vào nửa chén nước. Mình dằn thêm chút xíu muối nữa nha. Rồi nấu cho đường nó tan ra. Đường thốt nốt á, đường thốt nốt mà muốn sệt á, thì các bạn đừng có cho nước nhiều. Mình nấu sôi bùng lên thì các bạn khuấy vậy nè, nó nhanh tan. Còn không thì cứ để yên một chút, đường nó cũng sẽ tan ra. Khi đường tan hết hoàn toàn thì mình tắt bếp. Mình cho đá lạnh vô. Rồi bây giờ mình múc sợi bánh lọt vô nha. Bánh lọt không cần khuôn, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Những cái sợi nó cũng đều nhau, dài dài ngắn ngắn ha. Màu xanh bắt mắt của lá dứa. Đây là đậu xanh mình đã hấp chín. Ăn cùng với nước cốt dừa thì các bạn làm cái nước cốt nấu lên nha, cho nó sôi sôi lên mình ăn nó sẽ tốt hơn. Nước cốt mà mình để sống á, thì ăn dễ bị chột bụng lắm. Mình nấu sôi nhẹ lên là mình ăn an toàn. Rồi cho thêm đậu xanh vô nữa. Đậu xanh thì các bạn hấp chín á, vừa chín mềm để nó còn nguyên hạt. Cuối cùng là mình chan thêm nước đường thốt nốt lên. Đường thốt nốt á, thì ăn vào nó thơm mà nó có màu đẹp nữa. Rồi vậy là mình đã có ngay cái chén bánh lọt hấp dẫn để thưởng thức rồi nha. Chỉ với bột gạo và bột năng mà công thức này bánh lọt dai giòn. Mình không cần khuôn ép. Mình sẽ múc ra ly. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Ly bánh lọt lá dứa với mình. Rất là ngon các bạn ơi. Sợi bánh lọt thì nó dai dai nè, nó thơm mùi lá dứa, hòa cùng với cái vị ngọt của đường thốt nốt và vị béo ngậy từ nước cốt dừa nữa đó. Rất là hấp dẫn luôn. Các bạn thấy sợi lọt của mình ha, dai dai nè, trong trong, không hề bị bở. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè bánh lọt này nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Vui lòng chia sẻ các video để kênh của mình phát triển mạnh mẽ hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.